Hey guys, cuối cùng cũng đến lúc, tôi đã sẵn sàng, tôi là Faye, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn về di chuyển trong Apex. Ok, đầu tiên chúng ta sẽ đi qua một số bước cơ bản của di chuyển. Tôi khuyên bạn nếu bạn thông thạo các kiểu di chuyển cơ bản, hãy bỏ qua phần đó. Tôi sẽ để phần timestamps dưới phần mô tả để các bạn có thể dễ dàng sử dụng. Nhưng vâng, trong video này, chúng ta sẽ hướng dẫn những bước cơ bản và sau đó chúng ta sẽ chuyển sang những thứ nâng cao hơn. Và sau đây tôi sẽ giải thích cách tôi di chuyển và cách chơi của tôi. Đúng vậy, hy vọng các bạn sẽ thích video. Cho tôi xin lỗi nếu tôi không giải thích được mọi thứ và phần hướng dẫn của tôi đã không giúp được bạn. Tôi hy vọng nó sẽ giúp bạn cải thiện thêm kỹ năng của bản thân. Nhưng vâng, có hàng triệu hướng dẫn di chuyển từ cơ bản đến nâng cao trên YouTube. Vì vậy, nếu cái này không phù hợp với bạn, tôi khuyên bạn nên thử cái khác. Nhưng vâng, chúng ta hãy bắt đầu nào. Phần đầu tiên của video, chúng ta sẽ xem xét những bước di chuyển cơ bản. Vì vậy, nếu bạn đã thông thạo di chuyển cơ bản, tôi khuyên bạn nên đi vào phần mô tả và vào phần timestamps để tìm những thứ mới đối với bạn, bởi vì phần đầu này sẽ rất cơ bản. Đầu tiên chúng ta sẽ học về slide jump, trượt nhảy. Đây là cách thông thường cơ bản để bạn đi vòng quanh bản đồ trong Apex, cách nhanh nhất để di chuyển, cũng như là đặc trưng của game Apex. Slide jump giúp bạn di chuyển khá nhanh so với chỉ bấm nút V kép hoặc chỉ chạy chỉ bấm nút V kép cộng shift. Slide jump sẽ nhanh hơn rất nhiều, và nếu bạn canh đúng nhịp hoặc thời gian giữa các khoảng slide jump, bạn có thể nhanh hơn. Bạn chơi Apex nhiều sẽ cảm nhận được, đó gọi là muscle memory, trí nhớ cơ bắp. Đương nhiên cơ bắp chúng ta không có khả năng nhớ, mà chính là bộ não mới có khả năng này. Khi chúng ta lặp đi lặp lại một hành động nào đó, bộ não sẽ dần ghi nhớ. Theo thời gian, chúng ta sẽ thực hiện ngày càng tốt hơn. Ok, tôi sẽ dạy bạn cách slide jump. Bạn vào mục setting, phần cài đặt, và sau đó đến chỗ cài đặt phím bấm của mình, và bạn sẽ tìm thấy trong cài đặt phím của mình phần cài đặt movement. Bạn sẽ tìm thấy nút crouch, hold là phím ngồi trong game. Chọn hold có nghĩa là khi bạn ấn giữ nhân vật sẽ ngồi, bỏ ra nhân vật đứng. Khi bạn slide trượt, bạn có kết hợp nút ngồi cởi trâu trái này với nút space nhảy của mình không? Của tôi là nút cởi trâu bên trái. Vì vậy, khi tôi di chuyển, chẳng hạn như khi tôi trượt, tôi đang nhấn cởi trâu trái, dùng để trượt. Sau đó tôi bấm phím space để jump nhảy. Tôi khuyên bạn nên cài đặt nút jump nhảy là nút cuộn chuột, vì chỉ cần lăn chuột nhẹ là có thể nhảy thay cho phím space, hoặc bạn có thể bấm cả hai. Nó sẽ rất có lợi cho một thứ khác mà chúng ta sẽ xem xét, đó là bunny hop. Nhảy bunny thật sự bá đạo lúc Apex mới ra mắt, nhưng hiện tại beginner không thể vừa bunny vừa hiêu máu nhanh như hồi xưa được nữa, nhưng đôi khi nó có thể giúp bạn né đạn. Vì vậy, tôi khuyên bạn nên setting hai phím jump nhảy. Thứ nhất là phím space, thứ hai là nút cuộn hay lăn chuột, hoặc ít nhất là con lăn làm một bước nhảy. Và ngay cả khi bạn không quen với nó, bạn có thể cảm thấy kỳ lạ. Bạn biết đấy, bạn giống như bạn mới làm quen với trò chơi và bạn đang di chuyển, bắn nhau, đột nhiên lăn nhầm con lăn, jump, nhảy, nhưng nó sẽ rất có lợi cho những phần mấu chốt dưới đây. Nhưng vâng, chúng ta sẽ xem xét nó một lần nữa. Với bạn, bạn setting nút ngồi cởi trâu trái là home, ấn giữ phím, hay toggle bấm 2 lần ngồi xuống, đứng dậy. Riêng tôi thì cởi trâu trái là home, là nút trượt của bạn để slide jump. Cách nhanh nhất mà tôi nghĩ bạn nên canh thời gian cho việc slide jump này. Các bước nhảy trượt cách nhau khoảng 1,5 giây cho đến khi bạn trượt, vì nếu bạn cố gắng trượt, bạn chỉ thấy như thế này, bạn không thể trượt ngay lập tức sau khi trượt. Một lần nữa, bạn phải canh thời gian nhảy và trượt. Tôi nghĩ rằng nó giống như, tôi có thể sẽ tìm kiếm nó và đưa nó vào video, nhưng tôi nghĩ nó giống như 1,5 giây hoặc gì đó. Và về cơ bản, bạn sẽ xây dựng trí nhớ cơ bắp về việc bạn slide jump nhảy trượt. Ok, tiếp theo, chúng ta chuyển sang bunny hopping. Một loại kỹ năng vẫn khá hữu ích để di chuyển. Nó như là một cách di chuyển khi ngồi, khá là nhanh. Tôi sử dụng bunny hopping trong một vài tình huống, cũng không thực sự quá cần thiết để sử dụng thường xuyên. Nhưng đó cũng là cách di chuyển mang lại cảm giác tốt, và nó có thể giúp bạn né đạn, kiểu như bước nhảy, giữ cho di chuyển của bạn linh hoạt. Như tôi nói phía trên, bạn vào setting thiết lập nút jump nhảy, và phía thay thế kế bên của tôi là nút cuộn chuột xuống, khá là quan trọng. Tôi có thể bunny hop bằng phím space, nhưng nó khó hơn nhiều so với cuộn chuột xuống. Nhưng tôi sẽ đề nghị các bạn thử dùng cuộn chuột để bunny như trong video này. Tôi sẽ giả sử các bạn đang thực hiện phương pháp cuộn chuột để jump nhảy. Tôi muốn đề nghị bạn thử cuộn chuột trong video hướng dẫn này. Bạn có thể đặt phím cuộn chuột lên hay cuộn xuống tùy bạn, không vấn đề gì. Với tôi thì cuộn chuột xuống, bạn di chuyển, bạn cuộn chuột để jump nhảy.
you're gonna want to do your slide jump, and then when your character lands, he like slides like this. So when you're doing your slide jump, as soon as you land, you want to Bạn start slide jump trượt scrolling. nhảy. Sau đó, khi nhân vật của bạn tiếp đất, thì bạn bắt đầu cuộn chuột. Bạn bấm các phím di chuyển trái phải, cùng lúc với cuộn chuột, theo nhíp để bunny hopping. Nên nhớ là bỏ phím V kép ra, chỉ trái phải phím A, D của mình. Về cơ bản, nhân vật của bạn giống như cúi xuống thu mình lại, hitbox sẽ nhỏ hơn, né đạn tốt hơn. Về cơ bản, đó là bunny hopping. Với nút cuộn, nó dễ dàng hơn phím space, nhưng bạn vẫn có thể học cả hai, không thực sự quan trọng, chỉ là khó học hơn thôi. Tôi đoán vậy, bạn thử và luyện tập với nó, ra khu nào không răng trống trái để tập cuộn chuột nhiều hơn. Khi quen tay rồi, tôi đoán sẽ thích bunny và tôi 100% khuyên bạn nên sử dụng cuộn chuột để jump nhảy. Ok, vậy chúng ta sẽ đi qua phần tiếp theo. Tôi nghĩ nó giống như edge sliding, trượt tại cạnh của thứ gì đó, góc, cạnh của mí tường, hay vật gì bạn leo lên. Tôi thực sự không biết tên của nó, nhưng về cơ bản, đó là nơi bạn đi đến một bức tường như thế này, và sau đó bạn phải leo lên nó, và sau đó bạn trượt khỏi nó. Vì vậy, về cơ bản bạn đang nhấn nút leo lên, đó là nút nhảy của bạn, và khi nó lướt qua, bạn trượt như bạn thực hiện trượt như vậy, bạn bấm phím jump nhảy, cũng khá dễ, bạn sẽ dễ dàng học được, bạn mới học, nhưng bạn đã làm được sau khi trèo lên tường. Nó giống như một sự trượt tăng tốc độ, hoặc bạn cũng có thể đi trượt như vậy, bạn có thể trượt theo hướng bên phải hoặc hướng bên trái. Tất cả những gì bạn muốn là thay vì chỉ trượt về phía trước như bấm nút V kép, bạn trượt bạn nhấn nút D để điều hướng sang trái. Khi bạn leo lên chỗ này rồi bạn trượt sang phải, bạn có thể trượt sang trái hay phải không thực sự quan trọng, nhưng bạn phải slide trượt nhảy, và sau đó nếu tôi muốn trượt sát phải, tôi đang giữ D rõ ràng đó không phải là V kép. Vâng, vì vậy, với những thứ như trượt cạnh edge sliding, có một khoảng nhanh chóng mà bạn có thể làm khi bạn nhảy xuống, nó giống như canh thời điểm lúc nhảy xuống, nhảy vào cạnh mí và thực hiện slide trượt bạn trượt. Vì vậy, tôi đi đến một chỗ như thế này, nó sẽ giúp tôi tăng tốc độ. Vì vậy, tôi rất thích chạy đến những chỗ như thế này và trượt khỏi cạnh mí của nó. Nó giống như thế này, hoặc như, nó không thực sự quan trọng như bạn có thể tìm thấy bất kỳ góc nào có thể thực hiện trượt trong trò chơi, nơi bạn có thể trượt xuống nhiều góc giống như vậy. Vâng, nó giống như vậy, bạn chỉ cần tìm một góc và nó như tăng tốc độ cho bạn. Trong phạm vi hoặc trong phạm vi bắn thì hơi khó, mà tôi đang cho bạn thấy trong game dễ dàng hơn rất nhiều, vì có rất nhiều thứ tương tự hơn để sử dụng để làm điều đó. Nhưng vâng, có rất nhiều hướng dẫn về nó thực sự đơn giản. You just kind of just find a corner and it like speed boosts you. It's kind of hard in the range, or in the firing range that I'm in, to show you. It's a lot easier in game because there's a lot more like stuff to use to do it on. But yeah, there's a lot of guides on it. It's really simple. It's just kind of like the corner of objects. Nó giống như một góc mí, cạnh của các đồ vật. Được rồi, vì vậy, đến phần cơ bản cuối cùng về mù mang chuyển động, tôi sẽ cho bạn thấy về wall bounce hay bật tường, nhảy tường. Vì vậy, về cơ bản, bức tường này, tất cả những gì bạn đang làm là thực hiện bước nhảy trượt mà chúng ta đã học được, và bạn sẽ làm như vậy. Vì vậy những gì tôi thích làm là tôi hay làm như thế này, thay vì chỉ trượt thế này, rồi thế kia. Cá nhân tôi, nó không thực sự quan trọng. Bạn có thể làm bất cứ điều gì bạn muốn, nhưng tôi thường di chuyển ép góc của mình như thế này để thực hiện cú bật tường. Vì vậy, thay vì chạy trên một đường thẳng như thế này, tôi đang di chuyển hướng ép góc cho các bước jump nhảy, bởi vì tôi muốn có được những khoảng bật tường một cách tối đa trên bức tường. Về cơ bản, tôi sẽ nghiêng mình giống như cú trượt này nhảy vào tường, và khi bạn thực hiện như thế này, thực hiện một cách nhịp nhàng đồng bộ kết nối DC với bức tường, cảm nhận để bật nhảy, bạn bấm vào phím jump nhảy. Nói chung, cơ bản là như thế này, bạn chạy một khoảng xéo góc 45 độ, và gần tới bức tường, bạn bấm phím jump nhảy và sau đó bạn muốn buông V kép giữa không trung trước khi bạn chuẩn bị va vào tường, và sau đó một khi bạn chạm vào bức tường, bạn nhấn phím nhảy một lần nữa là được. Bất cứ nút di chuyển nào của bạn là bạn phải thả, nhả ra, mà bạn không thể chạy vào tường và bật tường được khi ấn giữ phím V kép, giống như bị mắc kẹt trên tường vậy. Vì vậy, hãy xem lại nó một lần nữa. Vì vậy, bạn chạy một góc nghiêng nó và sau đó slide jump trượt nhảy, rồi buông phím V kép ra và sau đó nhấn nút jump nhảy của bạn một lần nữa như vậy. Vì vậy, trên tường, hãy trượt nhảy, nhấn lại nút nhảy sau khi bạn kết nối với tường. Ok, sau những điều cơ bản, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần nâng cao hơn. Tôi sẽ chỉ chuyển sang nội dung nâng cao này. Nếu bạn đã học tất cả những điều cơ bản,
chúng ta sẽ đi thẳng vào vấn đề đó. Ok, được rồi. Vì vậy trong clip này mà các bạn đang xem, clip này đã được đăng trên Reddit và Mokisna thực sự đã làm toàn bộ video trên đó, mà tôi sẽ để link trong phần mô tả. Nhưng về cơ bản mọi người trên cộng đồng Apex thế giới đang thắc mắc làm thế nào tôi đang thực hiện slide jump trượt, nhảy nhanh đến mức mà mọi người thực sự đặt tên cho nó là bước nhảy trượt của tôi là face slide và phân tích. Vì vậy, bước nhảy trượt slide jump này thực sự là một phần trong lối chơi của tôi và tôi sẽ giải thích cách như thế nào để làm được. Alright, we're in game right now. I got my friend Busby here, so I'm gonna show you guys how this is done. So Ok, chúng ta đang tham gia trò chơi ngay bây giờ. Trong chỗ tập luyện, tôi có bạn của tôi là anh Book bài hình nộm ở đây. Vì vậy, tôi sẽ show cho các bạn thấy điều này được thực hiện như thế nào. Ngay chỗ đây, tên địch đang đứng ở đây, và tôi đang ở đây. Tôi đang đứng đằng sau ở góc nút corner, và Viking nhìn lên anh ta. Ok, tôi bắn kẻ thù. Rồi hắn ta thấy bắn tôi và tôi đang né đạn sau góc. Ngay lúc địch vừa bắn xong phát đạn cuối và đang thay đạn, tôi phóng ra, và đổi súng thứ hai là shotgun, bay vào cận chiến sắp lá cả hạ gục kẻ địch. Đó là khi tỷ lệ khi địch hết đạn hoặc đang thay đạn. Tôi sẽ nói hắn ta đang nhìn trộm tôi. Hắn ta chỉ là anh ấy vừa hết đạn, và đó là những gì tôi lao vào. Khi đạn của hắn ta hết, đó là khi tôi xoay trượt vào. Tôi xoay trượt ngay vào ngay khi hắn ta vừa hết đạn của mình, và tôi đang dụ hắn ta bắn vào tôi. Về cơ bản, tôi đang dụ địch bắn vào tôi, và sau đó tận dụng lợi thế ngay khi anh ta hết đạn trên khẩu súng 1 của mình. Bạn phải lắng nghe tiếng hết đạn, lao tới vừa kịp lúc, bởi vì thông thường khi tôi đứng đằng sau vụ này ngay tại đây, và anh ta ở ngay đó, anh ta sẽ giữ trước khi bắn nó và cố gắng bắn tôi vì tôi sẽ nhìn vào nó. Vì vậy, địch khi tôi biết rằng đã hết đạn, và sau đó tôi sẽ trượt ra. Tôi bấm nhanh súng tôi đã chỉ định và trượt. Đúng vậy, tôi lùi súng ra. Tôi luôn chuyển sang phím 3. Dạnh tay khi không cầm súng và khi trượt lao tới tôi bấm phím 2 để lôi súng thứ hai ra, nên luôn đặt trạng thái và tốc độ nhanh nhất. Đó là lý do tại sao tôi di chuyển rất nhanh, bất kể tôi đang làm gì trong trò chơi. Trong khi tôi đang chạy xung quanh, tôi luôn cất súng của mình và lấy ra khi bắn địch. Ngay tức thì, tôi khuyên bạn hãy setting phím nhanh của súng 1, súng 2 và ấn phím 3, dành tay phí khi chuyển. Đó là lý do tại sao tôi di chuyển rất nhanh. that is why I'm moving so fast. No matter what I'm doing in game, while I'm running around, I'm always holstering my gun when I'm fighting someone. That's why I'm moving so fast. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chuyển đến phần wall climbing, leo tường. Cơ bản là tôi thích sử dụng kỹ thuật này khi mà kẻ địch không thể thấy được tôi hoặc mất tầm nhìn của địch về tôi. Hành động này của tôi để tạo sự ngạc nhiên cho địch. Tôi thường hay sử dụng kỹ thuật này vào cửa ra vào, nhưng bạn có thể sử dụng trên hầu hết bất kỳ bức tường nào ở đó. Vâng, bạn sẽ muốn sử dụng kỹ thuật này khi ai đó đang đi tới một góc hoặc đi qua cánh cửa. Vì vậy mà, kỹ thuật này thực sự đơn giản và cơ bản, chỉ là bạn gây sự bất ngờ cho kẻ địch mà bạn đang chiến đấu bằng cách leo lên tường. You're pretty much just surprising the person you're fighting by climbing a wall. Typically when there's no LOS, but in this situation right here, this is one Thường of thì those không có odd gì, situations where nhưng trong the tình guy huống này, sees me, ngay đây, đây là but một in trong his những tình huống mind, hiếm hoi khi anh ta he thinks I'm nhìn just thấy like tôi, climbing nhưng up trong suy to the nghĩ next của anh wall. ta, chỉ nghĩ But tôi in đang leo lên reality, lầu trên. I'm literally Nhưng thực tế, just tôi above leo his lên head. trên He đầu doesn't anh even ta have a và clue. He anh thinks ta I không climbed tìm up thấy to the tôi. roof. Ở ngay sau lưng, chỉ nghĩ là tôi đã leo đến lầu trên mái nhà. Vì vậy, bạn có thể sử dụng nó trong những tình huống mà bạn có thể thực sự. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chuyển đến chỗ những cánh cửa ra vào. Một thứ khá là hay ho. Bạn có thể làm nhiều trò hay ho với các cánh cửa ra vào này. Tôi có lẽ thường chơi với cánh cửa rất nhiều. Trong cách chơi của tôi, chúng ta sẽ xem nhiều thứ với cánh cửa này. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu là làm thế nào để cứu ai đó trước cánh cửa của bạn. Thì, thông thường, khi ai đó đứng trước cửa của bạn, đó là vì họ đang rượt theo bạn, hoặc bạn cần heal, lên siêu, giáp và bạn đang cố gắng giữ chặt cánh cửa, không cho họ vào. Vì vậy, giả sử tôi đang bị truy đuổi, và tôi đang ở chỗ cánh cửa như thế này và anh chàng này đang cố cứu tôi, anh ta sẽ ấn phím E của anh ta, hay bất kỳ phím tương tác nào của anh ta với cánh cửa để mở nó. Tôi biết anh ta đang spam nút mở cửa, vì vậy những gì tôi sẽ làm là, tôi sẽ lùi về sau một chút, bởi vì anh ấy đang spam vào nút tương tác. Bởi vì khi tôi thủ sau cánh cửa, và khi cửa bắt đầu mở ra, từng chút, và bạn có thể làm gì? Tất cả điều bạn có thể. Cánh cửa như vậy, anh ta không thể làm bất cứ điều gì với nó, trừ khi anh ta nhấn nút tương tác một lần nữa. Nó bị kẹt như vậy, vì vậy điều bạn có thể làm là heal máu, giáp đầy đủ, rồi canh mở cửa ra, cứu anh ta, ngay lập tức hoặc đạp cửa xông ra. Về cơ bản điều này, như một cách bất ngờ, với phát bắn mà địch không nghĩ là sẽ bị bắn như thế với cánh cửa mở.
Ok, tiếp theo với cánh cửa, giả sử tôi đang bị truy đuổi như vậy và tôi đang yếu máu, hoặc đầy máu như trong clip, nhưng bị cả team địch đang dí theo sau tôi trong căn nhà này, từ chỗ cánh cửa đó, và cách duy nhất tôi có thể heal là nếu tôi có thời gian cách xa tâm địch, như vậy điều tôi có thể làm ở đây, khi tôi nhảy ra khỏi ban công, tôi biết chỉ có một cánh cửa để vô tòa nhà này, ngoài việc họ phải đi đường vòng. Điều tôi sẽ làm ở đây là mở một cánh cổng portal để cho họ không thể vào bên trong của cánh cửa được, và điều đó giúp cho tôi câu giờ thêm thời gian và giữa portal ở cánh cửa đó và họ không thể vào được. Portal đưa họ qua lại cổng portal và nó tiếp tục chặn ô cửa, nên chỉ có một lối vào. Tiếp theo là trường hợp tôi cũng bị truy đuổi bởi cả team địch và cánh cửa ở đó. Tôi muốn chạy vào cánh cửa đó, đóng cửa lại. Điều tôi sẽ làm là tôi bấm Q skill của Red, bởi vì tôi bị truy đuổi. Tôi sẽ chạy vòng xung quanh và canh thời gian hoàn hảo. Khi hết Q skill của Red thì, để khi tôi trượt vào cánh cửa là tôi có đóng cái cửa phía sau cái sầm lại. Được rồi, tiếp theo phần này chúng ta sẽ nói về cách mà không di chuyển mà chuyển động, không cần di chuyển, kiểu như là bật tường không cần phải di chuyển, không giống như slime jump trượt nhảy bật tường đại loại là vậy. Để tôi cho các bạn thấy điều này, một clip ví dụ nhanh, để các bạn có thể hiểu rõ hơn những gì tôi đang nói về điều này. Vâng, các bạn có thấy không trong clip này, khi địch đột ngột, cận chiến bất ngờ như thế này, địch bất thình lình xuất hiện ở đâu ra và bắn tôi tại góc nhà này, trời đất ơi! Về cơ bản, tôi đạp tường bật ra như thế này mà không cần phải chạy hoặc di chuyển. So basically, I turned to the wall and I wall bounced directly off it, not even moving or sliding into it. Alright, I'm gonna show you guys in the range. Tôi sẽ hướng dẫn trong phòng luyện tập firing range làm thế nào để thực hiện được điều này. Thật ra có hai biến thể của kỹ thuật này. Ok, chúng ra đến chỗ bức tường. Đầu tiên là slide trượt khỏi bức tường, trượt lùi về. Đây thực sự không phải là bật tường, không phải kỹ thuật đầu tiên trong clip tôi show cho bạn lúc này. Đây là kỹ thuật thứ hai trong tình huống lúc này. Nếu bạn muốn, về cơ bản, để thực hiện điều này, điều bạn có thể làm là đến bức tường, có cầm súng hay không, không vấn đề gì. Nhưng, ví dụ ở đây là một cánh cửa, và đây là bức tường bên ngoài cánh cửa, và ai đó đang liếc nhìn bạn, và tôi muốn xoay trượt ngược lại như thế này. Nhưng là xoay trượt, bật ngược khỏi bức tường. Điều tôi làm là đi lên bức tường đó và jump nhảy ra như thế này, bật ra như bật tường. Về cơ bản, điều bạn có thể làm là bạn đi đến bức tường rồi nhấn phím jump nhảy lên bức tường, sau đó bấm jump nhảy một lần nữa. Bạn phải bấm jump nhảy 2 lần, nhưng kiểu như là bạn chỉ miết lên bức tường. Kiểu, nó thật khó để giải thích, nhưng bạn jump nhảy lên dập bức tường và jump một lần bật dội ra khỏi bức tường. When you jump back like that, it kind of already sends you back. What you want to do is you want to press your back button and then your slide button. Các phím bấm. Bạn bấm jump nhảy cộng phím V kép để nhảy lên bức tường. Sau đó bấm jump nhảy. Bấm phím S cộng slide trượt để bật ra khỏi bức tường kiểu như trượt rồi ngược lại. Tôi đi bộ lên bức tường. Bạn có thể thực hiện điều này khi cầm súng hoặc không cầm súng không thực sự quan trọng, và bạn có thể làm điều này tại bất kỳ chỗ nào của bức tường. Rõ ràng là vậy. Nếu bạn bị rượt, hoặc đại loại vậy, có một kẻ ở đằng sau tôi bên kia. Nếu tôi đang bị rượt đuổi bởi kẻ nào đó phía sau tôi ở đây, và tôi không còn kịp thời gian để đến cánh cửa, hoặc thực hiện chạy một đoạn để trượt bật tường, bởi vì tôi sẽ die. Tôi sẽ làm như thế này, chỉ là random một cách cơ bản búng ra khỏi bức tường do không có đủ thời gian để bật tường thông thường. Được rồi, vì vậy hãy chuyển sang kỹ thuật đầu tiên mà tôi muốn nói ở đây về, và nó giống như là cách mà kiểu như là bật tường không cần phải di chuyển. Đại loại như vậy, cái này thì khó hơn, nhưng chắc chắn rằng, đôi khi bạn làm được, bạn sẽ như thế này, bạn sẽ thử làm và bạn khá là dối. Nó kiểu như đôi khi cũng hụt, nhưng về cơ bản cũng giống như kỹ thuật lúc này, bạn bấm nút jump nhảy 2 lần trên bức tường, và bạn chỉ cần di chuyển vào khu vực phía trên của bức tường này.
và nhân vật của bạn sẽ sát cạnh tường như vậy, khác với lúc này là đi bộ bật lên tường. Như thế này, điều tôi thích, quen hay làm trông như thế này. Đôi khi không hẳn tôi 100% làm được, nhưng bạn cứ bước lên bức tường như, đây là một cánh cửa, đây là bức tường, tương tự bật ra và bắn phát đạn bất ngờ vào tên địch, như một viên shotgun. Vâng, tôi bật lên tường như vậy. Nó hầu như giống như nhân vật của bạn đang leo tường. Và khi leo lên tường, bạn nhấn jump nhảy bật ra với một phím jump nhảy sau khi leo lên tường bật ra. Như tôi đã nói, không phải 100% làm được mà nó xảy ra trong tình huống sẽ tốt hơn nếu bạn làm được. Like I said, it's not like 100% consistent, but once you get it down, or like you have it happen in game, it goes a long way. Ok, chúng ta đến phòng luyện tập firing range. Kỹ thuật này thứ khá là hay ho hiện nay. Kỹ thuật được bàn luận và nhắc đến nhiều nhất, đó là tap strafing. Tôi biết có rất nhiều hướng dẫn về kỹ thuật này. Vì vậy, tôi sẽ cố gắng hết sức để ít nhất giải thích về cách tôi sử dụng nó, và các phím bấm của tôi để sử dụng kỹ thuật này. Đầu tiên, chúng ta vào phần cài đặt setting. Phần cài đặt này rất quan trọng, và nếu bạn chơi bằng controller, tay cầm, thì chịu. Tôi xin lỗi, tôi không biết tap strap trên tay cầm, quay lại, chuột và bàn phím. Tôi hay sử dụng kỹ thuật này, nhưng thực sự tôi không biết khoa học đằng sau nó. Về cơ bản thì, bạn sẽ phải thay đổi phím thay thế thứ hai của setting bạn. Ở đây là nút cuộn chuột, cuộn lên hay cuộn xuống không quan trọng. Nhưng về cơ bản những gì nó đang làm là, tôi khá chắc chắn, tôi có thể sai, như, tôi không biết khoa học đằng sau nó hoặc bất cứ điều gì một cách chính xác, nhưng về cơ bản, tôi nghĩ rằng nó đang thực hiện một loạt các input đầu vào của phím di chuyển về phía trước khi bạn cuộn con lăn. Vì vậy, đó là lý do tại sao bạn có thể quay 180 độ khi sử dụng nó, như là bạn nhập input vào nút di chuyển của bạn nhiều lần, hoặc đó là tôi đoán. Tôi nghĩ, như tôi đã nói, tôi thực sự không biết chính xác khoa học đằng sau nó. Tất cả những gì tôi biết là bạn đặt nó vào hành trình phím bấm của bạn và bạn có thể di chuyển tốt hơn. Like I said, I don't really know the exact science behind it. All I know is you put that on your move forward and you're good to go, basically. The first thing we're gonna Ok, về cơ bản, điều đầu tiên chúng ta sẽ xem xét là làm thế nào để tap straight các hướng khác nhau. Vâng, ngay chỗ này, tôi đang chạy trên một đường thẳng. Bạn di chuyển như thế này, jump xoay trượt nhảy như thế này. Khi bạn xoay jump trượt nhảy, bạn buông phím V kép ra, và tôi muốn đi đến chỗ này, bạn phải di chuyển sang phải. Nhưng với tap straight, khi slide jump trượt, nhảy, bạn buông phím V kép sau khi trượt nhảy và bắt đầu nhấn tiếp phím D để sang phải, rồi thực hiện cuộn chuột và quay chuột sang phải. Về cơ bản nó sẽ bẻ lái 180 độ quay sang phải, thay vì phải đi một vòng sang phải. Về cơ bản bạn chỉ cần slide jump trượt nhảy, sau đó lăn chuột, bấm phím điều hướng và xoay chuột theo hướng đó là xong. Bạn sẽ đến điểm bạn muốn một cách nhanh nhất có thể. If my explanation of this is confusing, there are so many guides on YouTube for tap strafing. So like I said, go watch those ones. They're probably way better at explaining it. But yeah, I'm literally, you just run. Rõ hơn là, khi bạn chạy thẳng, jump slide, nhảy trượt, khi nhảy lên không trung, bạn buông phím V kép ra, và bấm phím điều hướng mà bạn muốn di chuyển đến, trái hoặc phải, sau đó cuộn. Obviously, left is literally just the A key instead of the D key. Okay, for an example, just for the directional stuff, let's say this is Ok, một ví dụ sử dụng tap strafing khi đang trong trận chiến, và địch đang ở đây, vị trí này, tôi thả lá chắn bong bóng của GB, anh ta đang nhắm vào tôi, thay vì tôi di chuyển thẳng vào anh ta như cách mà anh ta đoán được rằng tôi sẽ xông thẳng vào, nhưng tôi sẽ sử dụng tap straight để nhanh chóng di chuyển khó lường sang trái bên ngoài lá chắn của GB. Đó là điều tôi làm, và sẽ làm cho anh ta ngạc nhiên. Thông thường, họ sẽ mất một lượng đạn để bắn tôi, đặc biệt là khi bạn đánh nhau dưới bong bóng của GB, và hiện tại thì có rất nhiều trò đánh nhau bằng bong bóng của GB. Họ rất có thể sẽ bỏ lỡ một chút mà bạn biết như thể nó mang lại lợi thế cho bạn ngay lập tức. Bạn cũng có thể tap straight như ngay bên cạnh họ, nhưng vâng,
Về cơ bản đó như một ví dụ nhỏ. You can do it like right next to him too. But yeah, that's basically like a little example. Alright, next thing I'm gonna show you guys is Ok, tiếp theo, tôi sẽ cho các bạn thấy, ulti của Upton, địa đệm. Tôi phải đi lấy một cái ulti cho nhanh. Và, nhân vật Upton, mùa này là một trong những nhân vật mạnh nhất game. Các chỉ số của Upton đang thực sự tốt. Thật ra, nó cũng tùy vào mùa season nào mà bạn đang chơi. Có thể bị nerf sau mùa này. Không biết được. Mỗi mùa có một meta game. Mùa này thì Upton là một trong những nhân vật mạnh nhất và Tap Stress là một trong những lý do đó. Như điều mà chúng ta được giải thích lúc vừa rồi, làm sao bạn có thể tap stress sang phải? Vâng, bạn cũng có thể làm nó trên ulti của Upton. Về cơ bản, khi tôi đang ở chỗ góc corner này và jump nhảy như thế này, hoặc chỉ là jump nhảy, rõ ràng là khi bạn chạm đĩa đệm ulti của Upton, bạn phải bấm phím cách space để jump nhảy. Về cơ bản, hãy nghĩ rằng khi ở dưới đất, bạn chạy, xoay jump trượt nhảy rồi tap stress như thế nào thì khi bạn chạm jump pad, đĩa điểm của Upton cơ chế cũng tương tự như. Có thể tôi giải thích hơi khó hiểu, nhưng về cơ bản, sau khi tôi chạm đĩa điểm jump pad thì tôi bấm space rồi, ngay lập tức bấm tap stress sang phải, quay chuột sang phải. Và làm điều tương tự mà tôi đã làm ở đó. Vì vậy, như khi tôi slide trượt ra khỏi jump pad đĩa đệm, và sau đó bấm các phím điều hướng và tôi cuộn chuột, cuộn lên đối với tôi. Vì vậy, khi tôi đi slide trượt lên như vậy để jump nhảy, bấm phím điều hướng rồi mới bấm phím cuộn chuột. Những điều tôi làm theo cá nhân tôi. Nếu như tôi biết, tôi sẽ làm đúng. Ngay khi tôi biết, có nghĩa là một khi tôi bấm đi lên chiếc jump pad của Upton, tôi sẽ lập tức buông tay ra khỏi phím W và tôi nói rằng tôi sẽ đi hướng nào. Đi phải thì bấm D ngay lập tức. Trong lúc đang lướt trên không trung, tôi sẽ luôn luôn sẵn sàng bấm phím điều hướng di chuyển bởi vì tôi chuẩn bị đến điểm đích ở đó. Vâng, tôi trượt lên jump na và bỏ phím W ra. Ngay lập tức bấm giữ phím điều hướng di chuyển như thế này. Tôi sẽ giữ phím trong suốt thời gian tôi đang ở trên không. Sau đó bấm cuộn chuột lên, rồi đi đến đó. Và bạn làm tương tự với bên trái. Alright, next thing we're going to explain is basically just going in a straight line off your pad and then coming straight back to it. So Guys, tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các bạn về kiểu nhảy tap stress như bấm hoang, nhảy bật ra và quay trở lại jump pad. Bạn có thể giữ phím A hay D đều được, không quan trọng. Điều bạn cần là xoay chuột thật nhanh 180 độ. Bạn chỉ cần luyện tập, quay chuột đủ nhanh để xoay 180 độ trở lại là nó hoạt động, kiểu như thế này. Vì vậy, nó khá giống nhau. Bạn chỉ cần quay con chuột của bạn khá nhanh. Nó giống như thể tôi đang đi như vậy, nhưng nó giống như bạn chỉ đang xoay con chuột của mình. Khá giống ở bất cứ nơi nào bạn quay chuột. Bạn có thể giữ A hoặc D để thao tác này quay rất nhanh, nhưng bạn chỉ đang quay chuột khá nhanh. Thành thật mà nói, tôi khuyên bạn nên đi trong phạm vi và chỉ cần thực hành nó lặp đi lặp lại như thế này cho đến khi bạn đạt được nó. Đó là những gì tôi đã làm. Như tôi đã nói, những điều này gây nhầm lẫn, mà có thể tôi không thực sự biết. Hãy xem hướng dẫn khác, vì tôi không phải là người giỏi nhất trong việc giải thích. Tiếp theo với tap strafing là bật tường tap strafing. Ok, các bạn hãy xem chỗ bức tường. Tôi đang bật tường, và các bạn thường sẽ bật tường theo cách giống như vậy. Nhưng, bạn có thể thay đổi hướng mà bạn bật tường, như tôi chia sẻ ban đầu. Nhưng làm thế nào mà chúng ta có thể bật tường cắt ngang một góc 90 độ, hoặc 180 độ. Thay vào đó, tôi sẽ tiến hành bật tường, và sau đó bấm tap stress sang trái và ngay lập tức, hướng mà bạn bật tường thay đổi theo góc này thay vì chỉ bật tường theo đường thẳng. Nó giống như một biến thể khác của bật tường và tap strafing. Ok, và giống như Upton jump pad, cùng một cơ chế, bạn có thể bật lên ở miếng đệm jump pad góc 180 độ về phía sau, bằng cách xoay nhanh chuột khi tap stress 180 độ về phía sau giống như vậy. Ví dụ, có kẻ này rượt theo tôi có thể bật tường và ngay lập tức tap stress 180 độ bay qua đầu anh ta và bất ngờ bắn lại anh ta bằng shotgun hay bất kỳ súng gì. Về cơ bản là vậy, tôi sẽ nói rằng, tôi sẽ sử dụng nó khi ai đó đang rượt đuổi theo tôi và tôi còn đủ máu để chiến đấu, hay đó chỉ là điều may rủi cuối cùng để bạn có thể clutch bật lại tình huống. Vâng, vì vậy tôi cảm thấy di chuyển bật lại khá nhanh ngay khi cầm khẩu súng trên đó.
So it's like that. Straight back into him. Straight back into him like that. It's kind of quicker with the gun out, to be honest. Yeah, it's a lot more smooth with the gun out, it feels like. And the same goes. So this is why like Với race is Red, really good. tôi có thể sử dụng chiều quờ để tăng tốc độ bật tường và tap straight. Bạn có thể đổi chiều cuộc truy. Look how fast that is. And I'm instantly going this way. So even if you're getting chased and you don't want to fight the guy, you just Q and do that backwards. Oh, and also, again with race kit, I'm gonna portal and Q. Hoặc với chiều Z kết hợp với chiều quờ, bật tường và tap straight, tốc độ rất là nhanh. Các bạn, thậm chí bạn thể dùng cộng control của mình để đi ngược lại. Về cơ bản kỹ năng này mang cho bạn tốc độ chóp nhoáng. Bạn nên thử để... To be honest, like doing that right there, it's more so like flashy, but yeah, you can do that. So this next thing, it's pretty simple. I don't really know if this is that Vâng, tiếp theo, useful, but I've nó khá là đơn giản. Tôi không biết nữa nếu chiêu này nó hữu ích, nhưng chúng ta bắt đầu thực hiện nó. Thường khi tôi trượt ra khỏi nép góc tảng như vậy, như có sự gia tăng về tốc độ, tôi đã tap straight khi thực hiện để quay lại bức tường, bẻ lại hướng di chuyển 180 độ. Một lần nữa. Yeah. But yeah, my keybinds don't really allow me to super glide. That's why I'm not going to go over it. Về setting bàn phím, cách bấm các phím cùng một lúc của tôi không thể giúp tôi thực hiện một cú nhảy super glide, nên tôi không hướng dẫn cái đó, bởi vì tôi bấm 3 nút cùng một lúc để trượt. Nó khó là giải thích, nhưng về cơ bản tôi không thể nhảy super glide bằng phím bấm của tôi. Vâng, yeah. Nếu bạn muốn xem một hướng dẫn về super glide, một cách chắc chắn cá nhân tôi không có sử dụng, nên tôi không có hướng dẫn. Ok, điều cuối cùng về tap strafing, cũng là bật tường tap strafing. Nó cơ bản là vị trí bức tường này. Ở đây, về thực tế, nếu không thực hiện tap strafing, thì tôi không thể nào bật vào bức tường theo góc này được. Nghĩa đen lùn là không có cách nào. Về cơ bản, bức tường đó không có góc trên đó. It's basically like we went over before. I'm running, like this is the wall. Bạn chỉ cần tap step một đường thẳng như thế này. Yeah, về cơ bản, nhưng chúng đi quá trước. Tôi đang chạy như thế này và tôi slide trượt. Và sau đó jump nhảy lên, bỏ phím V kép và sau đó nhặt A để bật sang trái. Nó là kiểu bật tường thông thường, nhưng sự đơn tap straight để thay đổi góc, cắt ngang một góc 90 độ và tap straight. Bên cạnh này thì khó làm hơn, do không quen mắt. At least for me, the A side or the left side, it's a little bit more awkward for me personally. But yeah, I'm gonna show a clip of this in a game real quick, and then we're gonna move on to another part of the video. Alright, so before we move on to like the zipline building and stuff. Được rồi, trước khi chúng ta chuyển sang các kỹ thuật trên tòa nhà và những thứ khác, chúng ta cần nói về zipline, chẳng hạn như super jump. Làm thế nào để nhảy trên dây zipline? Super jump trên zipline. Một lần nữa, phải chắc chắn là bạn gắn phím thay thế thứ hai cho phím nhảy space là nút cuộn chuột hay lăn chuột, và điều bạn làm là bấm phím E và space hoặc E và nút cuộn chuột cùng một lúc. Dùng cuộn chuột thì 100% hiệu quả hơn. Vì vậy, tôi khuyên bạn nên sử dụng cuộn chuột hơn là phím space. Vì vậy, về cơ bản điều này được thực hiện như thế nào? Bạn đến phần cài đặt setting của mình, và sau đó bạn thay thế phím thứ hai của jump nhảy là nút cuộn chuột, liên kết để cuộn xuống bạn, hoặc cuộn lên, hoặc xuống, không quan trọng. Nhưng đa số mọi người sử dụng cuộn chuột lên để thực hiện tap strafing, cuộn chuột xuống để jump nhảy, và sau đó tất cả những gì bạn làm là bất kể nút tương tác của bạn là gì, của tôi là E, bạn sẽ phải nhấn phím E, và sau đó bạn muốn cuộn chuột xuống cùng một lúc. Rất đơn giản. Có 1 triệu người làm việc này. Vì vậy tôi chỉ nghĩ rằng tôi nói rằng đó như thể nó là một phần quan trọng của tất nhiên ngay bây giờ chúng ta. Very fast, very simple. There's a million guides on this, so I just thought I'd throw it in here because like it's a big part of like ziplining, of course. All right, now we're gonna move on to the building side of things.
Tôi là YouTuber duy nhất đang kêu người chơi, trong khi họ còn ngạc nhiên không biết chuyện gì đang xảy ra. Ok, đầu tiên chúng ta sẽ xem cách thực hiện cú nhảy Super Jump tại đây trong trò chơi của bạn. Đó là điều chúng ta vừa học được. Bạn có thể không nên biết, nhưng dù sao đi nữa. Vì vậy điều bạn muốn làm là khi bạn Super Jump, bạn muốn nhìn lên. Nó giống như là tối đa khoảng cách bạn có thể đến. Vì vậy, bạn sẽ muốn đi lên tuyến trên này. Và sau đó bạn muốn thực hiện cú nhảy Super Jump của mình. Và sau đó, bạn có thể đi đến bất cứ tầng nào mà bạn muốn, như lầu thứ 3 trên cùng. Nhưng đúng vậy, nó giống như một cách nhanh chóng để đi vào các tầng, giống như tất cả các tòa nhà. Vì vậy, một trong những điều tôi thích làm, Super Jump, thông thường thì mọi người thường thủ tầng cao nhất. Vì vậy, hãy nói rằng ai đó đang cố thủ ở đây. Ngay tại đó, tôi sẽ Super Jump lên trên đỉnh và bắn anh ta đang cố thủ ở vị trí đó. Nhưng họ nghĩ rằng tôi sẽ đi zipline theo cách thông thường là đu nó thẳng lên như thế này. Nhưng thay vào đó, tôi sẽ Super Jump up như thế này, bắn anh ta hoặc ghim cho anh ta một cái Astor. Tôi sẽ cho các bạn xem một ví dụ về sự nhanh chóng thực sự đó. Được rồi, bây giờ, tôi sẽ cho bạn xem cách đi lên tiếp cạnh phía trên. Nếu ai đó đang cố thủ ở trên ban công, tôi sẽ lên từng tòa nhà. Vì vậy, tôi sẽ bắt đầu với tòa nhà này. Nhưng nếu ai đó đang cố thủ trên đỉnh ban công, ngay tại đó, mà không cần Super Jump, với một cú nhảy Super Jump bạn thực sự có thể nhảy đến giữa bức tường phân cách tầng trệt và tầng 2. Vì vậy để đến tầng 3, tất cả điều cần làm ở đây là đu zipline, quay đập đầu vào tường, sau đó quay sang đu zipline, quay đập đầu vào bờ tường rồi nhảy vào phòng. Còn đây là biên thể thứ hai. Điều tôi làm là tôi không muốn Super Jump. Vì Super Jump đôi khi có thể khiến bạn thành mục tiêu rơi tự do để địch bắn, đâm thẳng vào bạn khi đang búng nhảy lên hoặc rơi xuống. Nên tôi làm như thế này, bấm E cộng cuộn chuột, sau đó nhảy vào tầng tiếp theo. Super Jump có thể trở thành mục tiêu bắn, nên nếu bạn di chuyển như thế này, bởi vì nếu ai đó đi lên, đi xuống, ra, vào và ra, vào, thì sẽ không thể bắn chúng được. Vì vậy, nếu bạn đi như thế này, về cơ bản bạn cần tập xoay nhanh chuột ở góc 90 độ. Cơ bản là vậy. Đối với tòa nhà này, zipline này, điều mà bạn muốn nghĩ tới trong lúc chơi là một con đường khi bị rượt đuổi và hưu máu, giáp, giống như một lối thoát hiểm. Cả hai, tôi sẽ thực hiện điều này. Tôi đều có các con đường để hưu máu giáp và đường để thoát hiểm trong mỗi tòa nhà. Bạn có thể thấy, trong video của tôi hưu ở đây là thường xuyên. Bạn có thể hưu ở đây. Obviously there's a door here, so it's like a free heal, and it's always in the back of my mind that I can heal here, I can heal Hoặc ở down tầng này, here, on hoặc this cạnh door. cửa phòng và nhìn lên. Thực sự không quan trọng. Bạn hưu ở đâu, mà chỉ cần bạn biết đường bạn có thể di chuyển là bạn đang đi đâu, lần này rồi lần khác. Nhưng khi bạn hưu ở đây, có một con đường thoát bên phải. Bạn có thể nhảy vào căn nhà kế bên. Có những con đường thoát thân ở mỗi tòa nhà. Like this is the healing route right here, and then like if there's a whole team on my door, I have an escape route, and that's right here. Jump to here. It's pretty much just having a heal route and an escape route for each zipline building you're in. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với tòa nhà đang xây dựng. Vì vậy, có điều gì đó về tòa nhà này mà không phải tất cả mọi người đều thực sự thích, nghĩ quá nhiều về nó. Nhưng ở chỗ này, có những cái gờ nhô ra ngay đây. Bạn luôn muốn ở phía bên này của tòa nhà, giống như nếu bạn đang quan vị trí 1-3, bạn muốn ở phía bên này. Cụ thể là, vì các gờ nhô ra so với phía bên kia, những gờ này làm cho mọi thứ dễ dàng hơn, giống như bạn có thể đi bộ theo nghĩa đen, và chỉ cần ADS xuống đây. Tôi không biết nữa, giống như vị trí này tốt hơn là ở bên kia. Vì vậy, khi các bạn đang suy nghĩ về việc 1-3 quan vị trí, bạn muốn chơi ở phía bên này của tòa nhà so với phía bên kia chỉ vì các gờ nhô ra. Được rồi, bây giờ chúng ta biết rằng chúng ta phải chơi những cái gờ này. Tôi sẽ giải thích cho quá trình suy nghĩ của tôi khi đấu như cả team và bằng zipline của tòa nhà. Nó khá đơn giản. Về cơ bản, cách để giành chiến thắng là chiến đấu mua với một đội đầy đủ,
hoặc thậm chí giống như một người đang kiểm soát khu vực cao high ground. Cho nên suy nghĩ của tôi trong suốt thời gian tôi chiến đấu là nếu họ đang giữ chiều cao, tôi muốn thả rớt xuống dưới họ và hạ gục họ để tôi có thể đánh bại được trên họ và họ phải dồn vào tôi. Đu zipline lên tìm tôi. Được rồi, trong clip này tôi sẽ cho các bạn xem cách thức hoạt động của nó. Vì vậy, về cơ bản tôi đang hưu ở tầng dưới này. Tôi nhảy lên nhanh chóng, và địch dí theo tôi bằng việc đu zipline. Và tôi vừa làm nóc một kẻ địch. Đồng đội của họ bắt đầu nhảy tự do rơi xuống, và tôi lấy trở lại vị trí cao, high ground, và họ đu zipline lên. Tôi chỉ cần một băng đạn. Có những trận chiến tôi chỉ cần chim mồi họ và họ vô trong, zipline, và super jump lấy lại high ground. Đó là ví dụ này khá nhanh chóng, nhưng có nhiều trận đánh mà tôi chỉ hạ gục họ và sau đó tôi zipline, hoặc tôi super jump lên trên họ và hạ độ cao của họ. Đó là cách bạn giành chiến thắng trong mỗi trận đấu zipline. That is how you win every single zipline fight. If they're zipping, if they have to zipline into you, you're at such a advantage over them. Với mỗi trận chiến trên dây zipline, họ đang đu dây zip lên đi lên phía của bạn. Bạn đang ở một lợi thế như vậy so với địch. Đó là toàn bộ những ý tưởng của tôi để mồi câu và hạ họ, và chiếm lấy chiều cao, high ground, từ họ. Giống như các tòa nhà khác, cái mà tôi chỉ ra là xây dựng một bản đồ tinh thần, nơi mà bạn đáp xuống bạn có thể hưu, hoặc có thể giúp bạn sáng tạo với nó. Bạn có thể xem những người khác chơi. Cũng như làm bạn phải ghi nhớ, nốt lại các điểm mà bạn có thể hoán đổi giáp. Trước khi chúng ta qua phần khác, thì đây là bạn thấy đó. Sẽ như thế nào khi đu dây trong tòa nhà này? Là ăn đạn. Nếu bạn không biết kỹ thuật zipline, chỉ đu lên dây zip là bạn ăn đạn ngay. Đoạn đập đầu vào tường giữa các tầng giúp bạn quay trôi lại dây zipline và nhảy bật vào căn phòng kế tiếp. Tôi sử dụng rất nhiều về tip này khi bị thớt bạt ti. Không có nhiều khác biệt so với tòa nhà này, cũng như tòa nhà này. Có một bố cục, tất cả điều tôi có thể làm là tôi có thể hưu máu, giáp ở tất cả các cánh cửa này, cửa ra vào, cửa tầng 2, hoặc hưu ở cánh cửa tầng dưới cùng. Bạn chỉ cần học các đu zipline và vị trí, cách di chuyển xung quanh tòa nhà này, đó là chìa khóa mấu chốt. Tôi cũng có một phần hướng dẫn khác, mẹo và thủ thuật di chuyển tại chỗ này ở Capital City. Điều bạn có thể làm là, như ngay tại đây, bạn có thể trượt và bắn vào cửa sổ khi bạn nhảy xuống. Bạn chỉ cần học các tòa nhà này. Về cơ bản, nếu bạn học các cách thoát hiểm, nơi bạn có thể hưu máu giáp như thế nào, thì tất cả những gì rút ra được thực sự là cảm giác trò chơi và kiến thức về bản đồ. Vì vậy, điều cuối cùng chúng ta sẽ redirect, lại chuyển hướng. Thành thật mà nói, nó giống như hình dạng của bullet tab. Nếu bạn biết, mọi người hầu như chỉ thay thế phím V kép để thực hiện tab strafing, nhưng tôi vẫn thỉnh thoảng sử dụng redirect chuyển hướng. Vì vậy, tôi sẽ chỉ cho các bạn cách làm điều đó. Tương tự như tab strafing khi tôi nói với các bạn di chuyển để vào góc vuông này. Nó khá nhiều tab strafing, nhưng nếu bạn bấm phím S của bạn, về cơ bản, redirect giống như một loại tab strafing. Tôi sẽ cho bạn thấy sự khác biệt duy nhất là bạn nhấn phím S của mình. Về cơ bản cách bạn muốn chuyển hướng là nó giống như tạo hình chạm. Tôi đã giải thích trước đó, tôi sẽ chỉ cho bạn cách tương tự. Sự khác biệt duy nhất là bạn rõ ràng sẽ nhấn phím S của mình. Vì vậy, bạn sẽ muốn chạy và nói rằng chúng tôi muốn đi theo hướng này. Bạn sẽ muốn chạy trượt slide, nhấn phím D của bạn, giống như một lần, như giữ một giây và sau đó đi tất cả các phím của bạn và nhấn S bạn sẽ như thế này, như là nút cuối cùng. Và sau đó bạn đi theo hướng đó hoàn toàn tự do, và bạn cũng đang giữ nút trượt của mình. Sau khi đáp, bạn giống như trượt về phía sau. Bạn cũng có thể di chuyển con chuột của bạn giống như tôi làm điều gì đó như vậy, và sau đó tôi sẽ dừng lại và làm nó giống như một tab step. Nhưng vâng, nó có thể giúp vào di chuyển vào các góc 90 độ vòng quanh các góc một cách nhanh chóng, hoặc như nếu bạn muốn nhảy ra khỏi một tòa nhà và nhảy về phía sau. It's pretty much for getting around corners quickly, or if you want to jump out of a building and jump backwards, or you just want to can also be used for say you want to push a kid like this, kind of like that. It's like a Đại loại như vậy, thành thật mà nói, nó giống nhau. Bạn có thể thực hiện như vậy. Về cơ bản, đó là cách mà tôi làm thế nào để redirect chuyển hướng.
how I use the redirect. So yeah, I know there's a few things that I'm missing, like super gliding and the double tap strafe, but these are things you guys can look up on YouTube. I'm just showing you Vâng, guys tôi biết. Có một vài thứ stuff mà that tôi I còn thiếu use như Super to Guide use và in my Double Tap own Strap, gameplay. nhưng đây là But những yeah, thứ like I bạn có thể said, tra cứu trên YouTube. there's stuff Tôi in chỉ here cho that các you bạn don't xem những quite thứ mà understand tôi sử or dụng và sử if dụng you're looking micro for more. khi chơi trò There's chơi. so many Nhưng vâng, như tôi đã guides on nói, YouTube có you những can thứ ở use. đây mà bạn So chưa if hiểu this wasn't rõ the one hoặc for bạn you, đang tìm kiếm thêm. Có rất nhiều hướng dẫn chuyển động just trên look up the YouTube guide mà on bạn có YouTube. thể I'm sử sure dụng. you'll find Vì one vậy, that nếu đây là suits hướng you. dẫn dành cho bạn, chỉ cần tra cứu hướng dẫn But yeah, chuyển động guys, trên thanks for all the YouTube, support. tôi chắc rằng Road to bạn 1 sẽ mil. tìm được một người phù hợp với I mình. love all of you. I would be nothing without you guys. But yeah, thank you so much.